iPhone 7 am lerko me iPhone 7 je mai je microphone ga sound ga yada. We have an iPhone 7 with mic and sound issue. Call the organ he loudspeaker button je yada pa. We cannot press the loudspeaker button. So let's open. The see case ya common case ni po iPhone 7 ge mai device sila dam yani si ge IC U31001 IC number itu sila ya. Okay, now let's set. Now we have open the phone. phone siêu chứ mà làm gì cái chỉ để cái part gì không tận làm tham quan đấy, còn nên chỉ để vào rồi cái ông bằng khát bắt đầu ông part gì mang cái thì problem này bên này, anh không chán chán tham mô iPhone đi part chỉ screw ra bằng một chán tham nhá, container của mình đã chân bảo có, nó trở cái không chán chán là cao rồi tham mô thì vẫn tham view nó tới đi, Android cái máy bay ra thì iPhone đi screw gì. Now I will show you which IC you should change. This is the IC that we are going to change. If you face this kind of problem, then you have to change this IC. We have changed the IC. This IC that we change below. I check the window. Now let's check my calling. Now you can hear the sound. Sound see I got lost in the time and yeah, lost in the time and so problem is mother. Yeah, the window I see